Này á, thì mình đẩy đi á, thì mình sẽ nhấc nó lên một chút xíu nha. Có nghĩa là mình đẩy nó về phía trước á, vậy nè. Đấy, mình đẩy nó về phía trước. Mình đẩy chuối nó về phía trước. Chứ nếu mà mình đẩy mà nó hỏng lên á, nó không có cái bánh nó không có lăn á, thì nó không có cái gì kêu hết. Nha, mình sẽ đẩy nó về phía trước như vậy. Đấy, mình đẩy cho cái bánh nó lăn. Đẩy cho cái bánh nó lăn nha, đẩy mạnh nha. Vậy nè.